Đây, để mình gấp nó ra nha các bạn. Ồ, nó còn một đoạn dài nữa các bạn. Rồi, tóc chắc luôn. Tóc chắc luôn. Wow, một sợi tóc thật là dài các bạn. Hình như là hình như là cái đầu của một con kiến hay gì đó. Biết phải không nữa. Thấy có một cái chấm đen giống như là con mắt đúng không các bạn? Xin chào các bạn. Trên tay mình là một cái bánh trung thu handmade, tức là bánh trung thu ở nhà làm đó các bạn. Người bán nói ở nhà làm thì mình chỉ nghe vậy thôi chứ mình đâu có chứng minh được cái nguồn gốc của nó đâu. Các bạn nhìn xem nè, bao bì nó không có thương hiệu, nó cũng chẳng có địa chỉ, nó không có bất cứ thông tin nào hết, chỉ duy nhất là có cái tem ghi đây là bánh thập cẩm một trứng. Đó các bạn. Để mà khi mà bán không có bị lầm giữa bánh này với bánh kia thôi. Và sở dĩ mình chọn mua loại bánh này phải để mình ăn, mà mặc dù là mình rất khoái ăn bánh trung thu thập cẩm, mà mình mua bánh này mục đích là để làm video cho các bạn xem thôi, bởi vì mình cũng rất là tò mò về chất lượng của nó. Mà mình không chỉ mua một cái, mình mua hai cái luôn các bạn. Cái này thì mình đã mở bao bì ra rồi. Nhìn bề ngoài của loại bánh này thì thường là nó không có đẹp, nó không có sắc sảo bằng cái loại bánh của những thương hiệu nổi tiếng, bởi vì cái bánh này người ta làm bằng thủ công, làm bằng tay. Còn bánh mà có thương hiệu thì người ta làm trên cái dây chuyền sản xuất hiện đại các bạn. Và các bạn biết không, hiện nay trên thị trường, ngoài những cái thương hiệu bánh trung thu đã có uy tín từ lâu thì đã bắt đầu xuất hiện rất là nhiều cái loại bánh trung thu ở nhà làm. Và thường thì chúng ta nghe nói ở nhà làm thì chúng ta có một cái sự tin tưởng nhất định. Tuy nhiên cái từ ở nhà làm bây giờ cũng đã bị lạm dụng rất nhiều, khiến cho chúng ta bị rối không biết ở đâu mà chọn mua cho nó đúng. Bởi vậy với cái bánh nhà làm này thì chất lượng nó ra làm sao, có đảm bảo vệ sinh hay không, bản thân mình đây cũng rất tò mò muốn biết. Và bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu kiểm tra chất lượng cái bánh này nha các bạn. Và trước tiên thì chúng ta sẽ quan sát phần vỏ bánh nha các bạn. Quan sát cái bề mặt bên ngoài của cái bánh với kính hiển vi. Và các bạn nhìn thấy trên màn hình là vỏ bánh và nó đầy dầu. Nó rất là nhiều dầu trên bề mặt bánh. Ở đây có một cái sợi gì nhìn nó giống như là sợi cước chùi nồi vậy đó các bạn. Nó không phải là tóc, nó cũng không phải là lông, mà nó cũng không phải là một cái sợi gân, sợi gì, nhìn giống như cước chùi nồi. Ở đây là cái chỗ cái khe của những cái hoa văn cánh hoa trên bề mặt của bánh trung thu các bạn. Đây cộng nữa nè, các bạn thấy không? Nó cũng không phải sợi chỉ, là cái sợi gì nó lẫn trong cái bề mặt bánh luôn, chứng tỏ là những cái sợi này nó có mặt lúc mà ta đã nhào bột á. Rồi đây là cái gì nữa nè các bạn, nó nằm ở dưới cái khe của cái hoa văn, nằm sâu trong cái bề mặt bánh luôn. Nó giống như là một cái con gì á. Để mình phóng to lên cho các bạn xem. Hình như là cái đầu của một con kiến hay gì đó. Biết phải không nữa. Thấy có một cái chấm đen giống như là con mắt đúng không các bạn?
Mà nhìn cũng không giống con kiến cho lắm. Mà nó chỉ có cái đầu. Rồi đây nó có những cái gì đỏ đỏ. Từ lưa ở đây luôn. Chắc có một con côn trùng nào đó. Mà nó ở trong bột á. Trong bột làm vỏ bánh á. Thì người ta làm bánh người ta không phát hiện ra. Cái này nó rất nhỏ luôn. Các bạn nhìn ở ngoài mắt thường mình cũng không thấy được cái con này nữa. Thậm chí mình không thấy được cái chấm đen luôn á. Chứ đừng nói chi là phát hiện ra con này. Thì các bạn tưởng tượng đi, đây là cái khe, cái rãnh nhỏ giữa những cái đường hoa văn hình cái cánh hoa trên cái bề mặt của bánh trung thu á các bạn. Mà nó nằm ở trong cái khe nhỏ đó, là nó rất nhỏ luôn á. Nhìn nó cũng giống như là con kiến. Nhưng mà con kiến ở cái đầu nó phải có hai cái càng rồi chứ. Này không có giống hai cái càng lắm. Ghê quá. Qua đi. Đây là thêm một cái sợi màu xanh xanh nữa nè các bạn. Một sợi cước chùi nồi nữa nè. Mình nói đại chứ cũng chưa dắt đây là cái cước chùi nồi nữa. Giống vậy thôi. Nếu mà là cước chùi nồi thì lên kính hiển vi nó sẽ bự lắm. Chứ nó không nhỏ vậy đâu. Đây nữa nè các bạn. Đây là cái gì nữa nè. Nó giống như là cơ thể của con kiến hay gì. Không định hình được là cái cơ quan nào của một con côn trùng nào đó. Đầu cũng không ra đầu mà chân cũng không ra chân. Nhưng mà rõ ràng các bạn thấy nó có những sợi lông nhỏ nhỏ đúng không? Là nó nát ra rồi. Chắc là do người ta xay bột hay nhồi bột gì đó mà nó làm nó nát ra. Nó có những sợi lông nhỏ này các bạn thấy không? Là chứng tỏ đây là côn trùng, kiến dáng gì đó mà chắc không phải dáng. Chắc là kiến. Ví dụ như là nguyên liệu làm bánh trung thu mà người ta để qua đêm á, thì kiến nó bò lên. Kiến nó bò lên rồi qua ngày hôm sau người ta làm thì ta không phát hiện ra có kiến. Cái này là cái gì mình cũng không có nhận định được đây là cái gì luôn. Nó nằm ở trong cái khe đó các bạn thấy không? Nằm trong một cái khe nhỏ. Đó, đây là cái phần nhọn của cái cánh hoa ở trên cái bề mặt của bánh trung thu đó các bạn. Đó, nó có một cái khe sâu xuống dưới thì nó nằm trong đó. Cho nên là mắt thường chúng ta không thấy được đâu. Còn đây là cái phần rìa của cái phần một vỏ bánh thôi các bạn. Rồi, chúng ta đi vô trong. Đây là chỗ hồi nãy. Đây một cái sợi nữa nè các bạn. Đây là sợi màu trắng chứ không phải là sợi màu xanh. Đó, các bạn thấy rõ không? Đó, sợi này cũng không phải là sợi chỉ, cũng không phải là sợi gân, sợi cước gì. Những cái này mình nghĩ là chắc ở trong bột.
trong phần bột mì á. Đây nữa nè, nhiều ghê đó các bạn. Đây một sợi nữa nè. Đây nữa nè. Ồ, quá trời luôn. Ồ, nguyên một con kiến luôn nè các bạn. Hồi nãy là chắc là những cái mảnh xác của con kiến, còn bây giờ là một kiến nguyên con này các bạn. Để phóng to ra cho các bạn xem. Lấy nét lại. Đó, rõ ràng là nguyên con kiến luôn các bạn. Vậy là hồi nãy mình thấy cái chấm đen đó là con mắt của con kiến. Để mình chỉnh lại ánh sáng cho các bạn xem rõ hơn. Kiến này dạng cũng nhỏ xíu á, kiến đen nhỏ, cho nên mắt thường mình khó thấy lắm. Với phần cái bột bánh phía ngoài, cái vỏ bánh phía ngoài nó cũng cái màu nó cũng nâu nâu y như là màu con kiến, chúng ta không có phát hiện ra được. Khi mà bánh nó nướng lên xong á thì nó đều có một màu nâu, rồi người ta còn phết dầu lên nữa, cho nên chúng ta khó phát hiện được những cái này. Nữa nè các bạn. Ủa cái này là hồi nãy hết hồn. Hồi nãy coi rồi. Bây giờ chúng ta sẽ xem qua cái bên trong của cái bánh trung thu nha các bạn. Mình sẽ cắt đôi cái bánh ra để chúng ta xem bên trong nó như thế nào, coi nó có những cái thứ này hay không. Trời, này cũng bụi quá trời bụi, hay là gì cái gì chấm trên đây. Ở đây là bên trong của cái bánh trung thu. Mình đã dùng dao để cắt đôi cái bánh ra. Cái phần trắng này là hình như là cái hạt dưa hay hạt mè gì bị cắt làm đôi đó các bạn. Còn đây là mỡ nè. Còn cái này hình như là mứt dâu hay sao, có nhiều cái chấm mứt dâu. Đây là hạt mè bị cắt làm đôi, cái phần trắng đó các bạn. Hạt mè bị cắt làm đôi đó, rất nhiều cái hạt mè bị cắt đôi. Đây nữa nè. Còn cái này là mỡ, còn đỏ chắc là thịt. Còn đây là hạt dưa này các bạn. Cái hạt dưa nằm phía dưới á, tròn trắng á, là cái hạt dưa đây. Còn cái phần xanh xanh này mình nghĩ chắc là mứt bí hay là mỡ. Đó, đây hạt mè này các bạn. Đây là cái phần trồng đỏ của trứng muối đó các bạn. Lên kính hiển vi công nhận cũng đẹp ha. Đây trứng muối đó. Chỉ toàn mỡ là mỡ. Bởi ăn bánh trung thu nhiều năng lượng dữ lắm luôn, dễ mập. Có cái cọng gì nè các bạn. Để mình phóng to nó ra coi nó là cái gì, cọng hay là cái cây gì đó.
cây tăm luôn, thấy không? Nếu mà cây tăm thì nó lớn lắm chứ nó không có nhỏ vậy đâu. Nhỏ ở cái độ phóng đại này mà nhỏ vậy mình nghĩ nó giống như là sợi tóc á, giống như sợi tóc, nhưng mà tóc gì mà nó có phút. Nếu mà các bạn đã xem qua cái video mà mình soi tóc với kính hiển vi thì nó y chang. Ồ, cái này không phải là một cái đoạn ngắn nha các bạn, mình nghĩ là nó một cái đoạn dài, nó nằm ở phía dưới miếng mỡ đó, miếng mỡ nó che lên cái phần trên đó là nó còn ở trong nữa đó các bạn. Chứ mình lúc đầu mình nghĩ là một khúc ngắn vậy thôi đó. Cái này mình nghĩ là một cọng dài để mình lấy cái nhíp mình gấp nó ra thì cái sao. Nhíp đầu nhỏ, đầu siêu nhỏ mới gấp được. Cái nhíp mình đầu người ta. Đây. Để mình gấp nó ra như vậy. Ồ, nó còn một đoạn dài nữa các bạn. Rồi, tóc chắc luôn. Tóc chắc luôn. Wow, một sợi tóc thật là dài các bạn. Trời ơi. Trời ơi. Gì. Ồ, dài thòn luôn. Ông nội ơi, này tóc con gái nè. Tóc con gái là chỉ cái tóc con trai nào mà dài thòn lòn vậy. Wow. Còn nữa, trời đất ơi. Cha mẹ ơi. Đó, giờ phải hết. Một sợi tóc dài thòn luôn các bạn. Cái này là làm ở nhà chắc luôn á, chứ mình nghĩ ở những cái công ty làm bánh trung thu của nổi tiếng thì công nhân người ta buộc phải trùm tóc lại hết, không có cho tóc rớt vô bánh khi mà đang làm. Cái này làm ở nhà thì mới có xảy ra tình trạng này. Rồi sợi tóc này các bạn thấy không, dài thượt luôn. Còn nữa nè. Đó, các bạn thấy sợi tóc nó nằm trên cái hạt mè đó. Thì cái tỷ lệ này là sợi tóc với lại hạt mè là đúng với tỷ lệ thật ở ngoài luôn á. Mình gấp nó ra. Mẹ ơi. Kinh khiếp thiệt. Nhìn cái hạt mè lên kính hiển vi đẹp ha các bạn ha. Ở đây là như là rong biển hay sao, xanh xanh này như rong biển, chắc là rong biển. Đây cái gì đen đen nữa nè các bạn, chắc là kiến nữa. Để mình lấy nét lại. Rồi, kiến nhưng mà nó bị banh sát rồi các bạn. Đầu một nơi, chân một nơi, thân một nơi. Đó, bên đây cái chân nữa nè các bạn. Trời đất ơi. Cái này chắc nó bị nhồi bọt á. Ủa cái này cái nhân bánh mà, đâu có bọt đâu. Chắc nó thì nhân bánh chắc cũng có nhồi cho nên nó mới banh sát vậy đó. Các bạn thấy con kiến không, nó nhỏ hơn cái hạt mè nữa. Đó, thân xác thì mỗi cái một nơi trên.
giống như là bị tứ mã phanh thây vậy. Ở đây cái chân nè. Đó, bởi vậy đó các bạn, bởi vậy cho nên là cái mùa Tết Trung Thu là sắp tới rồi. Mình khuyên các bạn là khi mua bánh Trung Thu thì nên chọn những cái thương hiệu bánh có tiếng, có uy tín từ trước tới giờ mà mua. Mình cũng không nói là bánh handmade, bánh ở nhà làm là mất vệ sinh, là không an toàn. Thật sự có những gia đình họ làm bánh cũng rất là cẩn thận và sạch sẽ. Khi mà khách đặt hàng xong á, họ mới bắt đầu làm trên cái số lượng mà khách đã đặt, chứ họ không có làm nhiều. Cái điều đáng nói ở đây á, là một số nơi họ lợi dụng cái tiếng bánh ở nhà làm để mà họ làm ẩu, hoặc là họ mua bánh trôi nổi ở đâu đó, rồi hay nhập bánh Trung Quốc về rồi họ tháo bao bì ra, thay cái bao bì nhà làm của họ vô rồi họ bán. Như vậy thì chúng ta thật sự cũng không biết đâu mà lần, không biết đâu mà chọn lựa. Cách tốt nhất nếu chúng ta mua là bánh Trung Thu ở nhà làm thì phải chọn người quen, hay là những cái nơi mà các bạn tin tưởng, chứ đừng mua của người lạ. Bởi vì ngay những cái thương hiệu bánh nổi tiếng á, đôi khi họ cũng còn sơ suất. Vì bánh Trung Thu là cái loại bánh mà được làm từ rất nhiều cái loại nguyên liệu. Lỡ như mà nhập một cái loại nguyên liệu không đạt chất lượng thì cả cái bánh đều bị nhiễm bẩn. Trong khi đó thì những cái loại bánh Trung Thu ở nhà làm thì không hề có một cái tiêu chuẩn nào để chúng ta kiểm tra an toàn vệ sinh thực phẩm hết. Chúng ta chỉ dựa vô cái uy tín là chính thôi. Cũng không có ai kiểm tra, không có cơ quan nào kiểm định chất lượng cho cái loại bánh ở nhà làm hết các bạn. Qua cái video này thì các bạn cũng đã thấy rồi đó. Nếu mà không đưa lên kính hiển vi thì bằng mắt thường chúng ta cũng không thể nào phát hiện được những thứ nhiễm bẩn ở trong bánh. Hy vọng là qua cái video này mình góp một phần nhỏ giúp cho các bạn cẩn trọng hơn trong cái việc mà chọn lựa mua bánh Trung Thu để làm quà biếu hay là để ăn. Thì mùa Trung Thu nào thì cũng có những cái trường hợp bị ngộ độc thực phẩm đó các bạn. Chúc các bạn và gia đình có một cái mùa Trung Thu thật là vui vẻ, thật ấm áp và nhiều ý nghĩa và an toàn nữa nha các bạn.